Quý khách có mấy vị ạ? Mời lên phòng nhã trên lầu ạ. Đến không cần, tôi tự tìm người là được. Nàng ấy đâu chỉ đẹp như đóa tuyết liên trên núi tuyết. Thú vị đấy. Vị công tử này, ngồi chung bàn được không? Vì sao? Tôi không quen ngồi chung bàn với người lạ. Việc gì cũng có lần đầu tiên mà. Tại hạ Tiêu Cảnh Diễn. Công tử họ gì? Gặp nhau tình cờ thôi mà. Không cần biết tên nhau đâu. Nhưng tôi đã tự giới thiệu rồi đấy. Ngươi làm vậy không công bằng. Tĩnh Vương điện hạ, bữa tối của ngài đã dọn sẵn rồi ạ. Không ngon thì ngài sẽ bỏ đi sao? Ha ha ha. Thú vị lắm. Sẽ không đâu. Phúc bá. Tiến Tĩnh Vương điện hạ về chỗ ngồi. Ấy, để ta tự đi được công rồi. Công tử, ngươi thực sự không định nói tên cho ta biết sao? Không cần đâu. Xin cáo từ. Không cần đâu. Xin cáo từ. Chuyện đó đâu phải do người quyết định. Xe của phủ họ Cố. Ai đến đó? Tĩnh Vương Tiêu Cảnh Diễn đây. Ta với công tử nhà ngươi là chỗ quen biết cũ. Mưa lớn quá, mượn xe quý của các người trú tạm. Xin để tiểu nhân vào bẩm báo. Không cần. Bổn vương tự nói được rồi. Ngươi, sao lại đến nữa rồi? Trùng hợp thật, lại gặp nhau. Mưa lớn quá, mượn chỗ trú tạm thôi. Yên tâm, mưa vừa tạnh ta đi ngay. Vương gia cần xe ngựa tự khắc sẽ có người việc gì phải chen vào xe vậy của ta. Chẳng phải vẫn phải chờ sao? Ngươi xem bộ dạng ta đây này, dầm mưa thêm chút nữa là thành gà. Lần nào gặp ta ngươi cũng cái vẻ này, là sợ ta hay là ngại ngùng? Chỉ là không quen sống chung với người khác vậy thôi. Bình thường ngươi làm ăn buôn bán thế nào thấy thoải mái là vậy được. Món ăn trong tiểu lâu nghiên cứu ra sao, giao hết cho trưởng quầy. Ngươi đúng là giấu mình kín như bưng nhỉ. Xin lỗi, không phải cố ý đâu. Này, ngươi sao vậy? Đêm qua công tử đã làm gì? Đêm qua công tử xem sổ sách suốt cả tháng nay, chưa từng chợp mắt. Thì ra không phải không sợ người, mà là quá mệt rồi. Đừng phụ lòng nhau. Sao ngươi lại ở đây? Đêm qua ngươi ngủ quên trên xe ngựa của ta, nên ta đưa ngươi về. Thấy ngươi ngủ say quá nên không nỡ đánh thức. Vậy là ngươi với ta đã ở lại qua đêm rồi. Yên tâm, ta ngủ ở gian ngoài, giường của ngươi ta không hề đụng tới. Vô sỉ. So với vô sỉ, ta thích ngươi khen ta chu đáo hơn. Cút, đến được, ta cút đây. Nhưng mà gối của ngươi có mùi hương thoang thoảng. Dùng loại hương gì vậy? Hôm nào ta bảo người mang xuống cho. Ha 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 ha. Ha ha. Đồ điên. Đi đường này chắc sẽ không gặp ai đâu nhỉ. Trùng hợp quá, Cố công tử. Cố Trường An. Cái tên này nghe hay thật đấy. Sao ngươi biết tên ta? Còn cả con đường này nữa. Sao ngươi lại biết ta ở đây? Đến dò hỏi tên đâu có khó gì. Còn về con đường này, Cố Trường An à, chắc là tâm ý tương thông thôi. Ngươi định làm gì? Cái này là ngươi đánh rơi lúc ngủ say đêm qua. Ta sợ làm mất nên cứ giữ bên mình. Nói đi cũng là, cố tình đi con đường vắng vẻ thế này là để tránh tai mắt người khác phải không? Ngươi muốn gặp riêng ta đến vậy sao? Đến không phải, Trường An. Ngày mai ta sẽ đến phủ bái phòng. Ngươi chuẩn bị sẵn đi. Trường An, cái vỏ bọc này của ngươi, ta nhất định phải bóc trần cho bằng được.
Gia phả ba đời nhà họ Cố, phần bố sách các năm, sơ đồ quan hệ các chi phòng. Đây là ghi chép khẩu vị của công tử. Thực đơn dùng bữa mỗi ngày. Công tử thích ăn nhưng lại sợ người khác biết. Mỗi lần mua điểm tâm đều sai người mua ở ba tiệm khác rồi mới mang về phủ. Ngài xem, điểm tâm công tử thích nhất là bánh nhưng chỉ ăn khi có một mình. Điện hạ, ngài đang định đoạt địch hay là truy đuổi ý trung nhân vậy? Truy đuổi ý trung nhân. Công tử ấy bị bệnh chắc rồi, người bình thường ai lại sống thế này? Công tử ấy đang sợ hãi đó. Cha công tử mất sớm, tông tộc hung hãn như lan như hổ. Mẹ công tử dạy rằng không được để ai nhìn thấu tâm tư. Thích gì cũng sẽ bị người ta cướp mất, sợ gì cũng sẽ bị người ta lợi dụng để hại mình. Công tử ấy lớn lên như vậy từ nhỏ, vậy sao ngài còn dây vào? Hoàng huynh ta, đương kim thiên tử, cũng là người như vậy. Cao cao tại thượng, cô độc một mình. Cả triều văn võ chẳng ai dám nói thật với người. Ta xót cho huynh ấy. Nhưng ta không giúp được. Nhưng Cố Trường An, ta muốn để công tử biết, trên đời này có người không sợ sự lạnh lùng của công tử. Có người sẽ không rời đi chỉ vì tính cách của công tử. Ngài nói thật lòng đấy chứ? Đương nhiên rồi. Mau giúp ta nghĩ xem ngày mai đến phủ công tử nên mang lễ gì. Vừa nãy ngài chẳng nói công tử ghét nhất chỗ đông người sao? Đúng vậy, nên ta mới càng phải đến. Phải có người giúp công tử quen dần chứ. Trường An, xuống đây đi. Nước không lạnh đâu, cá lại nhiều nữa. Có người. Chỉ có mấy ông lão câu cá đằng kia, xa lắm. Với lại ta chọn đúng đoạn vắng vẻ nhất rồi. Sẽ không có ai đến đâu. Không sao đâu. Có ta ở đây. Ai dám nhìn ngươi thêm một cái ta đuổi họ đi ngay. Ha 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 ha. Đông người quá, Trường An. Trường An. Trường An. Lần thứ 3 rồi. Có chuyện gì vậy? Sao lại đông người thế này? Nghe nói điện hạ có chuyện quan trọng muốn công bố trước mọi người. Trường An. Ngươi định làm gì? Ta, Tiêu Cảnh Diễn, đã thầm thương trộm nhớ Cố Trường An từ lâu. Hôm nay, trước mặt toàn thể phụ lão trong thành, ta muốn hỏi, đừng nói nữa, đừng nói nữa. Điện hạ. Thôi vậy. Điện hạ, thần đi đây. Hoàng huynh đã chuẩn tấu cho ta từ quan rồi. Bạch Nguyệt Thành mới là phong địa của ta. Vậy còn chuyện với Cố công tử thì sao? Không cần nhắc lại nữa. Tiêu Cảnh Diễn. Khoai lang nướng cho người đây. Chàng biết ta thích ăn món này. Đi thôi. Công tử, đã canh 3 rồi. Nghỉ ngơi đi thôi, phú bà. Ta có làm sai không? Công tử đang nói đến chuyện của Tĩnh Vương điện hạ phải không? Lúc chàng đối tốt với ta, ta đã chạy trốn 3 lần. Giờ chàng sắp đi rồi. Ta chỉ đưa cho chàng một túi khoai lang nướng.
Ta đến một câu đừng đi cũng không nói ra được. Lúc nhỏ mẹ ta từng nói một câu. Người nói, Trường An con không được để người khác biết con thích gì. Cái con thích rồi sẽ bị cướp mất, cái con sợ rồi sẽ bị người ta lợi dụng để hại con. Phu nhân làm vậy là để bảo vệ công tử. Nhưng giờ ta bảo vệ bản thân quá mức rồi, đến cả chàng cũng bị ta đuổi đi mất. Phú bà, ta muốn đến Bạch Nguyệt Thành. Công tử, đường đó xa vạn dặm đấy ạ. Ta biết, ta chỉ sợ nếu lần này không đi, cả đời này sẽ không còn lần thứ hai có đủ can đảm nữa. Sao chịu nổi đường xa xóc này như vậy? Chọn người ra kẻ vào, nghĩ đến đã thấy vậy. Sợ rồi. Nhưng ta đã tích góp 26 năm can đảm, mà hình như toàn dùng để sợ hãi hết cả. Lần này ta muốn thử dùng nó để làm chuyện khác. Lão nô đi chuẩn bị xe ngựa ngay đây. Chờ đã, mang theo cả quản sự tiểu lâu chi nhánh Bạch Nguyệt. Cứ nói là tiểu lâu mở rộng, Đông gia đích thân đi chọn địa điểm, chứ không thể để chàng biết ta cố tình đến tìm chàng được. Vâng, công tử, cứ nói là tiện đường làm ăn thôi ạ. Vương gia Giá Lâm, thất lễ nghênh đón từ lâu kinh thành. Đã mở đến tận Bạch Nguyệt Thành rồi sao? Đông gia nói nơi đây phong thủy tốt nên đích thân đến mở chi nhánh. Đông gia các ngươi đang ở đâu? Cái này, Đông gia không dễ dàng gặp khách. Người vốn không gặp người ngoài, bổn vương cũng không gặp sao? Vương gia thứ tội. Vương gia xin dừng bước. Trường An. Trường An. Cuối cùng cũng tìm được rồi. Ngươi trốn ở đây làm gì? Bao lâu rồi? 1 ngày 1 đêm rồi. Nhà ngươi người hầu đông quá, ta không dám ra ngoài. Đồ ngốc. Sao không sai người đến gọi ta? Ta có sai người gọi rồi, nhưng người không có ở phủ. Ta không dám vào trong chờ ngươi, nên ra hậu viện đợi. Sau đó người hầu nhà ngươi bắt đầu quét dọn sân vườn. Ta sợ bị phát hiện nên trốn vào đây. Kết quả lại không tìm được đường ra. Lần trước ngươi nói ngươi muốn gặp ta. Vậy nơi ta muốn gặp ngươi chính là chốn phồn hoa. Ta theo ngươi đến Bạch Nguyệt Thành, sau này sẽ ở đây luôn. Được, từ nay nơi nào có ta, nơi đó là nhà của ngươi. Ta bảo nhà bếp làm theo khẩu vị của ngươi, không nói cho ai biết cả. Đa tạ. Trường An, nếu ngươi thấy ở cùng người khác quá mệt mỏi, thì không cần phải thay đổi đâu. Ta muốn chính là con người vốn dĩ của ngươi. Nhưng chàng là vương gia, sau này thế nào cũng phải giao tê ứng phó chứ. Ta không muốn để ngươi mãi một mình. Lo chuyện giao tê ứng phó, có ta ở đây là đủ rồi. Ngươi à, cả đời này chỉ cần quen với sự gần gũi của một mình ta thôi. Còn lại để ta chờ. Nói ra ta vẫn luôn muốn hỏi ngươi. Lúc trước ta cứ bám giết theo người mãi không buông. Ngươi có từng ghét ta không? Không phải ghét. Chỉ là sợ thôi. Vậy còn bây giờ?
Hình như không còn sợ nữa. Vậy còn ngươi thì sao? Lúc đó vì sao lại nhất định là ta? Lúc đầu tiên, chỉ thấy người thú vị. Sau đó nhìn vào mắt ngươi, thấy sự cô độc trong đó, giống hệt Hoàng huynh ta. Ta xót cho huynh ấy, mà lại không giúp được. Nhìn thấy ngươi, ta chỉ nghĩ, ít nhất cũng phải để ngươi không cô độc như vậy nữa. Ngươi đã làm được rồi. Đại phu, mau xem giúp. Mấy ngày nay chẳng cứ ngủ suốt, ăn uống cũng không ngon miệng. Vương gia bình tâm, để lão phu bắt mạch đã. Cái sắc mặt này. Đại phu, rốt cuộc chàng bị làm sao vậy? Mạch đi trơn tru như hạt trai lăn trên đĩa ngọc. Đây là mạch hỉ. Cái gì? Ta là nam nhân, sao có thể có mạch hỉ được? Lão phu hành y hơn 50 năm, những năm đầu theo sư phụ Chu Du Tây Vực, từng thấy ghi chép trong một bộ cổ tịch. Trên đời có cực ít nam tử mang thể chất đặc biệt, trong bụng có thể tạng có thể mang thai sinh con. Thể chất như vậy vạn người mới có một. Cổ tịch gọi đó là dẫn phượng chi thể. Cố công tử lúc nhỏ có phải thể trạng yếu ớt hay đau không? Từng bị đoán là không sống qua tuổi trưởng thành. Đúng vậy. Năm đó mẹ ta mời vô số danh y, ai cũng nói ta không sống quá 20 tuổi. Vậy là khớp rồi. Sau đó có từng uống loại thuốc kỳ lạ nào không? Mẹ ta khi đó đã bán cả mua từ một thương nhân một cây tuyết lên ngàn năm, cho ta bồi bổ, sau đó thân thể mới dần khá lên. Đây là ý trời rồi. Thảo nào công tử lại mang thể chất như vậy. Mang thai sinh con rủi ro rất lớn. Thai nhi đã 8 tháng, người mang thai lại yếu, em rằng sẽ gặp hiểm nguy, cần chuẩn bị sẵn canh sâm và thuốc cầm máu từ trước. Lão phu sẽ ở lại đây. Những ngày tới lão phu sẽ ở trong phủ, túc trực bất cứ lúc nào. Phiền đại phu rồi. Cần dược liệu gì cứ nói thẳng, bổn vương rời cả thái y viện đến đây cũng được. Không cần thái y viện đâu. Người đông quá ta sợ. Lúc này rồi ngươi còn nghĩ đến chuyện đó à? Ừ. Chúng ta có con rồi. Cảm ơn chàng. Cảnh Diễn, chấm của thật đã xem thường ngươi rồi. Hoàng huynh nói vậy là ý gì? Nhà họ Cố giàu nhất thiên hạ, có địch quốc, thông thương Tây Vực, thế lực thông thiên, giờ lại có con nối dõi, ngươi bảo chấm có nên đa nghi hay không? Hoàng huynh lo xa quá rồi. Thần đệ chỉ muốn cùng Trường An làm một đôi vợ chồng bình thường, không hề có ý đồ gì khác. Được, vậy ngươi thử hộ chấm chén rượu này xem. Không uống cũng được. Để Cố công tử thay ngươi vậy. Chấm nghe nói thể chất Cố công tử đặc biệt, chắc uống chén rượu cũng chẳng hề gì. Thần đệ tự uống được rồi. Bệ hạ, kinh thành có tin khẩn cấp 800 dặm. Nói là Hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu nương nương bị một toán phỉ đồ bắt cóc rồi ạ. Phỉ đồ nào? Chúng nhắn lời rằng muốn thanh toán món nợ cũ năm xưa. Chuyện tiên đế băng hà, ngôi vị đổi chủ, đích danh muốn thừa cùng tướng. Cả gia tộc phải cho một lời giải thích. Còn nói ngôi vị của bệ hạ có được không chính đáng. Trăm quan hồi kinh ngay lập tức. Trường An. Ừ. Chúng ta về nhà thôi. Điện hạ, kinh thành truyền tin đến.
Bệ hạ trên đường về kinh, giữa đường núi bị rơi xuống vực mà băng hà rồi ạ. Rơi xuống vực. Xa Giá đi đến Thường Long lĩnh, ngựa kéo xe bỗng nhiên hoảng sợ, cả xe lẫn người lăn xuống vực, không một ai sống sót. Còn chuyện hoàng hậu bị bắt cóc đó là tin giả. Kinh thành căn bản không có phỉ đồ nào bắt cóc hoàng hậu cả. Có kẻ cố ý tung tin đồn nhảm chỉ để dụ bệ hạ vội vã hồi kinh trong đêm. Hơn nữa, thần đã sai người đến Thương Long lĩnh điều tra, phát hiện trên đường núi có dấu vết giày cáp trượt. Con ngựa đó không phải tự nhiên hoảng sợ, mà là bị người ta cố tình làm cho hoảng loạn. Đã tra ra là ai chưa? Điều tra được nửa chừng thì không tra tiếp được nữa. Mọi manh mối đều chỉ về một tổ chức bí ẩn. Tổ chức này chưa bao giờ lộ diện trên giang hồ, chỉ là một việc, giúp người khác làm những việc họ không thể tự làm. Hơn nữa, hình như chỉ nghe lệnh của một người duy nhất. Này, dừng ở đây thôi, điện hạ. Ta nói dừng ở đây. Sau này không ai được nhắc lại nữa. Trường An. Hoàng đế chiếu viết, sắc phong cố nhân Trường An làm hoàng hậu, làm mẫu nghi thiên hạ. Khâm thử. Bệ hạ lập nam tử làm hoàng hậu, xưa nay chưa từng có. Việc này không hợp lễ nghi. Bệ hạ xin hãy suy xét lại, đây là hành động lay chuyển gốc rễ quốc gia. Trọng Khanh nói xong chưa? Không hợp lễ nghi ạ. Lễ nghi đó do ai định ra? Đương nhiên là do các bậc tiên đế lịch triều định ra. Vậy hôm nay chấm sửa lại, có ý kiến gì không? Chấm hôm nay chỉ nói một lần thôi. Cố Trường An là người chấm đã chọn. Chàng ấy sẽ làm hoàng hậu này. Không cần bất cứ ai đồng ý cả. Sao lại lắm bậc thềm thế này? Lẽ ra phải để người dìu ngươi lên mới phải. Bệ hạ ngày đầu đăng cơ đã thế này rồi. Mai này đĩa bát trong ngự phòng chất cao như núi mất. Cứ để họ chất. Chấm hâm nóng tay cho ngươi đây. Bãi triều. Muộn thế này còn chưa nghỉ ngơi à? Không ngủ được. Con đạp dữ quá. Nghịch ngợm thế này, chắc chắn là tính tình nghịch ngợm rồi. Bệ hạ, chuyện của tiên đế, chàng chưa từng hỏi thiếp. Ngươi không sợ là do ta làm sao? Chàng muốn thiếp hỏi sao? Toán phỉ đó là do ta sai người ở kinh thành. Tung tin đồn hoàng hậu bị bắt cóc, bọn phỉ tuyên bố muốn thanh toán chuyện soán đoạt ngôi vị năm xưa. Ta biết tiên đế sợ nhất điều gì? Người sợ chuyện năm xưa bị lôi ra ánh sáng. Sợ thừa tướng cùng cả tộc vì tự bảo vệ mình mà khai ra sự thật. Nên chắc chắn người sẽ vội vã hồi kinh trong đêm. Đường về kinh, chàng đã bố trí sẵn từ trước. Ta đã cài một người bên cạnh người. Người đó vốn là người cũ trong cung của mẫu phi nàng năm trước. Mẫu phi nàng bị đày vào lãnh cung. Lúc người đó sắp chết đói, nàng đã nhường nửa cái bánh bao ít ỏi của mình. Người đó vẫn luôn ghi nhớ rằng ơn của mẫu phi nàng và tình nghĩa của nàng. Người đó nhất định phải tìm cơ hội báo đáp chuyện đó nữa. Nhưng người đó nhớ, khi Xa Giá tiên đế đi đến Thường Long lĩnh, người đó đã làm ngựa kéo xe hoảng sợ. Chỉ vậy thôi. Chàng đã bắt đầu mưu tính từ khi nào? Từ ngày đầu tiên nàng cười với ta, nàng đối tốt với ta, ta liền muốn bảo vệ nàng toàn vẹn. Sớm muộn gì người cũng sẽ ra tay với nàng, ta không thể chờ được. Nhất là sau khi có con. Trường An, nàng không cần biết những chuyện này, nàng không màng ngôi vị.
cũng không màng người khác đối xử với nàng ra sao. Nhưng ta thì có, những chuyện này để ta lo. Nhưng chàng là hoàng đế, giết người phải quang minh chính đại chứ. Ngươi à, thôi được. Chuyện tai tiếng sau này để ta gánh. Nàng chỉ cần chăm sóc tốt bản thân và cả con của chúng ta là được. Trường An, bất kể quá khứ, không hỏi tương lai, ta và con đều cần có nàng. Nguyện ta như sao, chàng như trăng, đêm đêm ánh sáng lung linh, trong trẻo soi nhau.